Con ác quyển này có sở thích thu thập máu của người khác để nuôi dưỡng hung tính của nó. Hàng ngày nó phải có máu của 6 người để bồi tức. Các ngươi hãy dùng bản lĩnh của mình mà thu phục nó đi. Các ngươi hãy chơi với con chó cưng này của ta đi. Nguyên Nhan Quyết vừa thả sợi dây xích ra thì hai mắt người đeo mặt nạ đang quỳ dưới đất chợt sáng lên đầy tà dị. Ngay lập tức người này lao xuống hướng về đám người đang đứng bên dưới. Không cần biết hắn ta là người hay chó, chúng ta chỉ cần phanh thây hắn ra là xong. Mọi người lên. Đám người biết chuyện này đã trở nên phức tạp, lập tức hẻ nhau xông lên. Nhưng chỉ trong chớp mắt sự hùng hổ của họ đã được thay bằng sự kinh hãi. Hai tay của tên Cẩu Nô vừa quét ngang thì hai người lên đầu tiên đã bị đoạt mạng. Thấy kẻ này ra tay tàn độc, những người còn lại lập tức cùng nhau bủa vây tấn công đến từ mọi hướng. Chỉ thấy kẻ này không hề có chút e sợ mà hai bàn tay của hắn lúc này lại đỏ rực lên như được nung trong lò lửa. Hai tay của hắn vận múa đầy chưởng kình răng đầy xung quanh khiến những người đang lao tới như bị điện giật không thể tự chủ. Thế công bị phá, đám người lúc này chỉ còn biết từ từ đón nhận những cú đánh đoạt mạng của hắn ta. Nguyên Nhan Quyết gương mặt thờ ơ không chút cảm xúc trước những tiếng la hét tuyệt vọng của những người bên dưới, bởi có lẽ với ông ta đây là kết quả hiển nhiên của những ai dám cự tuyệt những gì mà ông ta muốn. Lúc này chỉ còn 3 người sống sót văng ra sau màn loạn đả, bọn họ kinh hãi quay lưng bỏ chạy ra ngoài. Nhìn gương mặt của bọn họ lúc này không ai ngờ chỉ ít phút trước đây họ là những trang nam tử Hán không sợ trời không sợ đất. Nhưng tên Cẩu Nô nào dễ buông tha cho bọn họ, hai người chạy sau lập tức bị triệt hạ chỉ sau một cây nhún chân, một người còn thoi thóp cố gắng giật mặt nạ của hắn ra để xem chân tướng kẻ cuồng loạn này. Còn các huyền mất hết tính, người này sao lại có thể là ngươi? Người đàn ông xấu số này trong giây phút cuối cùng vẫn không hết sự kinh ngạc vì sau lớp mặt nạ ấy là một người anh ta quen biết từ lâu. Cẩu Nô không nói một lời ném mạnh xác của anh ta và người sống sót cuối cùng không cho anh ta kịp ra đến cửa. Đây lại là con ác huyền khát máu sao? Xin hãy tha mạng cho tôi. Tôi là bằng hữu của Tam Đại Đường Chủ, xin hãy tha mạng cho tôi sẽ lập tức rời khỏi đây ngay. Tôi hứa sẽ không tiết lộ bất cứ điều gì đã nhìn thấy ở đây. Nhưng mọi lời nói hay van xin của người này đều không nhận được sự hồi đáp nào. Sau tiếng hét rùng rợn, tất cả lúc này rơi vào sự im lặng và thảm liệt đến đáng sợ. Khi mọi thứ đang chìm trong im lặng thì Nguyên Nhan Quyết bỗng lên tiếng. Người này đã ra khỏi được cánh cổng đó. Đa Đồ, người hãy thả những người của hắn ra và để cho họ được mang xác của hắn về. Chúa công, sau cuộc khảo nghiệm này có thể thấy tâm trí của hắn đã hoàn toàn bị khống chế. Hắn không còn có thể nhận ra được người thân quen. Lúc này đây hắn đã hoàn toàn trở thành một con ác huyền cho người sai khiến. Tốt lắm, bản thân hắn đã không muốn sống thì việc ta biến hắn thành một con chó để sử dụng cũng không có gì phải áy náy. Với sức mạnh và tâm trí không biết sợ hãi, hắn sẽ là một công cụ đắc lực cho ta khiến những đối thủ của ta không thể ngờ đến. Nhưng có khi nào hắn ta đột nhiên hồi tỉnh và nổi loạn chống lại ta không? Tôi biết trên thế gian này chỉ có một người có thể giúp hắn phục hồi, đó là Diệp Thần Y. Ông ta có y thuật rất cao thâm, nhưng dù có là thần y thì cũng chỉ có thể giữ mạng cho hắn được 6 phần trong lúc chữa trị. Dù lúc đó hắn có thể thoát được cửa tử thì cũng chỉ còn là một phế nhân không chút giá trị. Con cẩu trùng này lúc này chỉ có biết trung thành với chủ công mà thôi. Chỉ cần chủ công đối xử và khen ngợi hắn như một con chó thì hắn sẽ ngoan ngoãn vâng lời. Chủ công lúc này bước tiếp theo, ngài muốn thuộc hạ làm gì? Ta muốn ngươi hãy cùng con ác huyền này thay ta đi thanh lý một con rắn độc của nhà Đường. Hắn ta đã liên minh với Đường Thập Ngũ. Tên tiểu tử đó chỉ mới đặt chân đến đây đã thâm nhập rất sâu vào các tổ chức ở Trung Nguyên, kể cả triều đình. Những kẻ nào dám cản kế hoạch lớn của ta đều phải bị thanh trừng, dù đó có là rất nhiều người đi chăng nữa. Lúc này nhìn kỹ gương mặt của tên ác huyền thì thật không thể tin được đó lại chính là Lam Nguyên Sơn. Lúc này đây thần thái của anh ta không biểu lộ một chút cảm xúc gì. Anh ta đã thực sự biến thành một con ác huyền khát máu, chỉ biết nghe theo hiệu lệnh. Sau một phen phong ba, dù là thành hay bại thì dông núi vẫn đứng đó, ánh mặt trời vẫn đỏ, hoàng hôn vẫn tới khi chiều tà. Anh hùng thật sự là gì? Ai có thể định nghĩa được hai chữ anh hùng? Rất đơn giản, hãy nhìn vào những vinh quang mà người đó đạt được. Đường môn thật sự trong tay của Đường Thập Ngũ không bao giờ chết. Sức mạnh đường môn dưới thời trị vì của Đường Thập Ngũ lúc này không hề bị suy yếu mà còn tươi trẻ mạnh mẽ hơn xưa gấp nhiều lần. Sau khi trải qua một hạo kiếp thay cũ đổi mới đầy táo bạo, Đường môn lúc này thật sự đã thoát khỏi cái ao tù đất ba tục. Đường Thập Ngũ lúc này đang có trong tay là nhóm thế lực mới, họ đều trẻ khỏe và đầy nhiệt huyết, nhưng sự kiện lớn vừa rồi không phải là không có ảnh hưởng tới sức mạnh của Đường môn. Để cuộc cách mạng mà mình đã làm không đi vào bế tắc, Đường Thập Ngũ đã ra lệnh cho các thuộc hạ thân tín thực hiện hàng loạt các hành động cực kỳ quyết liệt, mục đích là nhằm sớm bành trướng và khẳng định thế lực của Đường môn tại các vị trí trọng yếu của Trung Nguyên. Ngoài 5 người đã hiện lộ để thực hiện các nhiệm vụ trọng yếu Đường Thập Ngũ, trong tay của hắn ta còn có 5 vị trưởng lão đều là các cao thủ thượng thừa. Đây chính là thứ vũ khí bí mật mà Đường Thập Ngũ chưa dùng đến từ khi đặt chân vào Trung Nguyên.
Ba người có võ công mạnh nhất được Đường Thập Ngũ đặc biệt tin tưởng là Đường Bắc Á, Đường Nhận và Đường Băng Băng. Dưới quyền chỉ huy của ba người này hiện đã có hơn ngàn nhân mã, trợ lực cho ba người này có 9 người thuộc hàng tinh anh nhất của Đường môn, gồm 4 người có vị trí cấp vàng và 5 người có vị trí cấp bạc. Rút kinh nghiệm từ việc quản lý của các môn chủ cũ, tất cả lực lượng của Đường môn hiện tại đều được Đường Thập Ngũ nắm giữ và chi phối. Hắn ta không muốn đi lại vào vết xe đổ của tiền nhân, tránh sự chia bè kết phái bên trong hàng ngũ. Sau khi đánh bại tứ đại gia thì Nam Trại, Bắc Thành và Tây Thành đều nằm trong tay sự cai quản của Đường Tích Lịch và nhóm Đường môn Thất Sát. Giữ vị trí là tổng hành dinh thì Đông Bảo được Đường Thập Ngũ lựa chọn, sở dĩ như vậy vì Đông Bảo nằm ở vị trí đắc địa, dễ tấn công cũng như phòng thủ. Ngoài ra từ đây Đường Thập Ngũ có thể dễ dàng ứng cứu ba cứ điểm còn lại một cách nhanh chóng. Đường Thập Ngũ ngoài việc giao binh cho ba thủ hạ đắc lực, hắn ta còn trực tiếp chỉ đạo và giao cho 9 người gồm 4 người cấp vàng và 5 người cấp bạc, mỗi người 50 đệ tử tinh nhuệ. Họ liên tục nhận những nhiệm vụ bí mật là gây loạn hoặc ám sát những kẻ không quy phục Đường môn. Bọn họ chính là mũi tấn công tiên phong giúp Đường môn vươn dài vòi bạch tuộc của mình ra khắp Trung Nguyên. Hiện nay xét về thực lực thì Thần Châu Đường môn lúc này không thể sánh bằng được Đường môn khi còn ở Ba Tục, nhưng xét về tổng thể thì bọn họ vẫn đủ sức thống trị thế giới ngầm và các bang phái nổi tiếng ở Trung Nguyên. Mọi kế hoạch của Đường Thập Ngũ cho đến lúc này đều diễn ra thuận lợi theo đúng kế hoạch của y, nhưng lúc này trên vẻ mặt của Đường Thập Ngũ vẫn căng thẳng không vui. Tâm trạng không tốt này đến từ Diệp Bất Vấn, người đang chữa trị các vết thương cho Đường Thập Ngũ. Đường Thập Ngũ tứ phương đều phải thọ địch, vậy mà trong vòng 3 tháng hắn ta không thể sử dụng được nội công, mất đi hoàn toàn khả năng tự bảo vệ và chiến đấu. Điều tất yếu là bí mật kinh hoàng và chí mạng như vậy không thể để lộ ra ngoài, nên kẻ biết điều này ắt phải chết. Đường Thập Ngũ trầm ngâm bước ra ngoài, nhưng khi vừa mở cánh cửa ra thì anh ta lại càng cảm thấy bất an hơn. Một bí mật liên quan đến vận mệnh có thể đã bị người xuất hiện trước mặt của anh ta nghe thấy. Tâm trí của Đường Thập Ngũ ngay lập tức bị xáo động. Hắn ta đã đứng ở đây từ khi nào, hắn đã nghe thấy được những gì? Kẻ đang làm cho Đường Thập Ngũ rơi vào tình thế hỗn loạn đó chính là Đường Bất Á. Anh ta đột ngột xuất hiện làm bầu không khí lúc này bỗng trở nên ngột ngạt lạ thường. Anh ta luôn là người quyết đoán và khéo léo trong việc xử lý tình huống. Chỉ một thoáng bất ngờ, Đường Thập Ngũ liền lấy lại thế chủ động để đối phó với sự có mặt không lường trước được này của Đường Bất Á. Người đến đây tìm ta có việc gì gấp sao? Dù có phải bằng mọi giá che đậy bí mật này hay không thì trong thời khắc này Đường Thập Ngũ tin rằng cách giải quyết thích hợp nhất lúc này là nở một nụ cười. Anh ta cười một cách thoải mái như không có chuyện gì vừa xảy ra. Theo tin mật báo thì một nhóm người của Kim Quốc đã tiến vào Trung Nguyên. Bọn họ đã xây dựng một căn cứ bí mật ở Sơn Tây và thao túng các thế lực ở đây. Một số bang phái đã bị thanh trừng và có người đã nhìn thấy Nguyên Nhan Quyết xuất hiện. Lần xuất chiến này của chúng ta không được phép thất bại. Chúng ta không có đường để lui, nhưng việc Nguyên Nhan Quyết xây dựng căn cứ chắc chắn sẽ không chỉ dừng lại ở đó. To be continued.